Đây em mới mua được 3 trái sầu riêng tại vườn luôn nha mấy chị. Ồ, quá trời sầu riêng, thơm nức mũi luôn à. 3 trái sầu này là mười mấy ký nè. Để bây giờ em sẽ lấy ra nha. Đây, sầu riêng vườn nè mấy chị. Ngon ha. Quá sáng luôn, bự. Đây. Em sẽ mời mấy chị theo em khui sầu riêng nhé. Bây giờ là mình bắt đầu khui sầu riêng nha mọi người. Đây là sầu riêng vườn nha. Đây. Sầu riêng vườn. Trái sầu riêng này là sầu riêng rụng trên cây xuống luôn á. Trái sầu riêng rụng này cũng dễ khui. Thơm nức mũi luôn. Muối quá khá nhiều. Đây để em ốp nó ra. Rất là thơm luôn. Sầu riêng này là sầu riêng chín tự nhiên rụng luôn nè. Đây, một trái. Wow, ngon chưa? Nó bự quá khó. Chín. Vàng ôm luôn. Em sẽ khui một em cuối cùng. Và em này là to nhất nè. Em này hơi khó khui ạ. Em không có chuyên nghiệp về khui sầu riêng. Cố gắng. Cố gắng. Đây.
Sau một hồi nỗ lực cũng đã khui được một em. Có tiếng chim hót nữa nè mọi người, nghe thấy thích chưa? Sau một hồi vật lộn với ba em sầu riêng thì em sẽ khui được một dĩa sầu rất là to. Rồi, ok. Bây giờ em sẽ mời mọi người cùng thưởng thức sầu riêng vườn với em nha. Để em đây, em mời mọi người cùng ăn nha. Thưởng thức một miếng sầu riêng vườn. Sầu riêng này là sầu riêng mình bẻ tại vườn luôn nha mọi người. Nó có một cái mùi thơm rất là thơm của mùi sầu riêng luôn á. Và trong 3 trái này em cắt 2 trái và 1 trái thì nó rụng á. Rất là ngon. Cái này cái hộp. Không hề có một miếng thuốc. Nói chung là rất ngon. Cực kỳ ngon luôn mọi người. Ăn được sầu riêng ngay mùa á. Ngay mùa mà mình lên vườn á là sầu riêng rụng đó nhiều hơn với sầu riêng già. Hôm nay em đem sầu riêng ra ngoài cảnh vườn, quay cho mọi người cùng xem cảnh vườn thiên nhiên rất là mát mẻ. Còn sau lưng em là cái vuông để nuôi tôm cua á mọi người. Cái vuông này là cái vuông mình khi bằng quảng canh á, mình nuôi tôm cua ở dưới vuông này nè. Vùng quê của em đa số là làm vuông nha, làm vuông nuôi tôm á, tôm sú để mình xuất khẩu qua nước ngoài á, và cua biển á. Còn vùng ở Cần Thơ đồ trở lên thì mới có trái cây như là sầu riêng đâu nè. Cái nơi em ở thì không có. Sầu riêng là món trái cây đặc sản. Muốn ăn ngon nhất là mình đợi ngay mùa, mà mình vô trực tiếp trong vườn là mình cảm thấy an toàn nhất. Mời mọi người cùng em tiếp nha. Ngon lắm.
cực kỳ ngon thơm luôn. Đây, em sẽ thử cái muối này tiếp. Muối này còn giòn hơn cái muối hồi nãy em ăn. Quá trời ngon mọi người ơi. Béo dữ dằn béo luôn. Đúng là sầu riêng mà chín tự nhiên mình ăn cảm thấy nó mạnh miệng mà rất là ngon luôn á. Thơm quá. Rất là ngon mấy chị ơi. Thôi bây giờ em cũng xin kết thúc video về sầu riêng vườn tại đây ha mọi người. Và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau ha. Và mọi người đừng quên cho em xin một like, một lượt xem và một lượt đăng ký để em thường xuyên ra video mới để mọi người cập nhật thường xuyên ha. Xin chào mọi người.